Ở đây Tâm sẽ trình chiếu một cái phần câu chuyện vòng tròn. Các bạn lưu ý là mình hãy áp dụng một cái kỹ thuật ngắt nghỉ và sử dụng trọng âm về ngôn từ, sau đó kể lại câu chuyện. Rồi, mình xem cái phần trình chiếu này Tâm sẽ không giải thích đâu, mình cần xem ha. Mình có 1 phút để xem cái slide này ha, và sau đó bất kỳ ai ở đây có thể kể lại. Phần kể mình sẽ lựa chọn một cái đội nào đó, một đội nào đó kể và Tâm sẽ cho thẻ. Rồi mình xem ha. Chúng ta sẽ có 2 cách kể. Một người hãy kể mà không có slide trình chiếu, và một người hãy dùng slide trình chiếu đồng thời kể lại câu chuyện này. Tôi cần 2 người tình nguyện. Các bạn giơ tay nhỉ? Rồi Quân. Bạn Quân của nhóm A đúng không ạ? Lát nữa thì sau phần của bạn Quân, nhóm A được 1 điểm khuyến khích trước. Rồi. Một người khác của một nhóm khác đi ạ. Rồi bây giờ ai sẽ bắt đầu trước ạ? Bạn Tú Tiên. Tú. Rồi bây giờ Quân có 2 lựa chọn. Người bắt đầu tiên lúc này có 2 lựa chọn. Quân sẽ kể với cái slide này hay là Quân kể không cần slide? Không cần slide đúng không? Không cần slide đúng không? Slide là hợp lý nhất. Ok. Quân muốn đứng ở ngay tại chỗ hay là lên đây? Rồi đúng rồi. Sống vấp với sống chậm nhé. Chào các bạn, mình sẽ trình bày về câu chuyện vòng tròn. Thì vòng tròn ta thì rất tự hào về thân hình của mình, hoàn hảo từng mm. Một ngày nọ, vòng tròn bị mất đi một mảnh, bị khuyết đi 1 điểm, thì cảm thấy buồn và cảm thấy không còn hoàn hảo nữa, nên mới lên đường đi kiếm mảnh khuyết điểm của mình. Thì trên đường đi, do bị khuyết 1 điểm nên vòng tròn lăn rất là chậm. Thì trên đường lăn đó, vòng tròn thấy được hoa, thấy được sâu bọ, nói chuyện được với các loài bướm, có thể ngắm được mặt trời. Rồi trên đường đi thì có tìm thấy rất nhiều mảnh khuyết, nhưng có cái thì lớn quá, có cái thì lại dài quá, vẫn không hợp với vòng tròn, nên vòng tròn còn tiếp tục đi. Và một ngày nọ, vòng tròn tìm lại được thấy mảnh khuyết của mình. Vòng tròn sướng đến run người và đã ghép lại vòng tròn để trở thành một vòng tròn hoàn hảo như xưa. Rồi vòng tròn lại lăn, nhưng đây do đã được hoàn hảo nên vòng tròn lăn một cách rất nhanh, và khi đó vòng tròn lăn thì cũng không còn thấy được hoa, cũng không còn kịp nói chuyện với sâu bọ hay bướm, cũng không còn kịp ngắm ánh mặt trời. Cuộc đời có vẻ là khác hẳn khi mà vòng tròn lăn quá nhanh, và đến một ngày vòng tròn quyết định bỏ lại cái miếng mảnh vỡ đó ở bên đường và đi với cuộc đời với một cái mảnh khuyết trong
dùng nguyên tắc gì ạ? Sandwich. Nào, xin mời cho phản hồi cho bạn Tuấn. Em ăn bánh giòn. Xin mời ạ. Này chuẩn bị là người nhà cho nhau này đúng không ạ? Theo phần trình bày của Phương thì mình thấy đầu tiên là về giọng nói rất là truyền cảm. Câu chuyện cũng đã được dẫn dắt một cách khá là liền mạch, đảm bảo hình tượng về nội dung. Có một lưu ý nhỏ nhỏ là có vẻ như cái đoạn kết luyện cái bài trọng âm thì chưa có đủ cái sự nhấn nhá để tạo ra một cái tác động thực sự. Ví dụ Câu chuyện của bạn rất là đều, bạn cũng không có gọi là thành nổi bật lên được những đoạn gọi là sự cố hay là những cái diễn tiến chính, nên là mình nghe vẫn đảm bảo về nội dung nhưng mà không cảm thấy là không rất là được cái nội dung chính là cái bài học qua cái câu chuyện đó. Thì kết lại thì chỉ cảm thấy là nếu như mà có thêm những cái sự gọi là tạo ra cái cao trào của nó bằng cách nhướng hay là bằng cách ngừng nghĩ một cách gọi là có chú ý hơn thì có lẽ là câu chuyện sẽ được truyền tải một cách tốt hơn. cảm ơn bạn Linh. Bạn Linh dùng kỹ thuật sandwich rất là tốt, cũng giống như lần trước đúng không ạ? Và tại sao lại xấu hổ nhỉ? Chính xác ạ, tức là cái cách mà bạn Linh mở đầu vấn đề cũng như là đưa ra một cái phản hồi mang tính xây dựng cho bạn của mình và kết thúc là cởi mở là nếu như như vậy thì nó sẽ là tốt hơn. Rồi cảm ơn cả bạn Quân và bạn Linh, rất là dễ thương. Vậy thì chúng ta sẽ chờ đợi một phần trình bày tiếp theo. Phần này chúng ta sẽ sử dụng slide. Rồi xin mời nhóm D. Xin chào mọi người, anh xin trình bày cho mọi người câu chuyện về vòng tròn. Tên. Vòng tròn ta rất tự hào về thân hình hình tròn một cách hoàn hảo từ mm của mình. Vòng nó đây này. Nhưng một sáng nó thức dậy, nó bỗng dưng thấy khuyết một góc lớn hình tam giác. Buồn bực, vòng tròn khăn gói lên đường đi tìm mảnh khuyết của mình. Vì không hoàn hảo nên nó lăn rất là chậm. Nó vừa đi vừa hát: ta tìm mảnh khuyết, ta tìm mảnh khuyết. Nó khen ngợi những bông hoa dại đang khoe hương tỏa sát ven đường. Nó thủ thỉ tâm tình cùng sâu bọ. Nó tận hưởng ánh sáng mặt trời ấm áp. Nó tìm được rất nhiều những mảnh ghép, mảnh khuyết, nhưng mảnh thì quá lớn, mảnh thì lại quá nhỏ, chẳng mảnh nào vừa vặn cả. Và thế là nó lại tiếp tục lên đường đi tìm kiếm. Một ngày kia, vòng tròn tìm được một mảnh hoàn hảo vừa khít. Nó thật hạnh phúc đến run người. Nó ghép mảnh khuyết vào rồi lăn đi. Giờ đây nó lại thấy nó hoàn hảo như ngày xưa. Nhưng lại thật, sao nó lăn nhanh quá, nhanh đến nỗi các bông hoa bên đường nhòe đi trong mắt nó. Tiếng trò chuyện của sâu bọ cũng bị bạc đi trong gió. Vòng tròn nhận ra rằng thế giới xung quanh của nó trở nên khác hẳn khi nó lăn quá nhanh. Nó bèn dừng lại, đặt mảnh khuyết ở bên đường, rồi chậm rãi lăn đi tiếp. Hết. Rồi cảm ơn anh Tú đúng không ạ? Rồi. Anh Tú của nhóm D. Bây giờ là lúc chúng ta dùng tấm biển để dịch đúng không ạ? Và xin mời một nhóm khác ngoài nhóm D cho phản hồi cho bạn của mình. Thường thì không ai dám. Đánh giá cao Tú là dám theo anh trình bày một câu chuyện nó
liên quan đến phần mềm của nó, có vẻ như là hơi quá tuổi để đánh giá cao. Còn về chính vì cái chuyện nó quá tuổi của Tú, cho nên khi Tú sẽ trình bày câu chuyện này thì nó không hợp. Nếu đi theo đúng slide thì nó không hợp với cái phong cách và với cái ý nghĩa của câu chuyện. Nếu so sánh với những cái clip của hoạt động cuộc sống thì rõ ràng là không thể đúng bằng. Ví dụ như là cái đối với câu chuyện này là mình không nhất thiết mình phải nhấn mạnh quá, và mình nó câu chuyện nó chỉ cần đều là ổn. Ví dụ đúng hoạt động cuộc sống luôn. Phan của hoạt động cuộc sống không ạ? Anh lên, anh à, anh lên trình bày đi. Không, anh ví dụ một cái thôi. Ví dụ ở chỗ bạn này, nhưng một sáng họ thức dậy, nó không thấy viết một góc lớn thì mình tắt lại. Ví dụ nữa, đó là theo kiểu là phải đi vào truyền cảm hứng cho truyền cái nội dung câu chuyện cho người khác, chứ không phải là truyền cảm hứng cho người khác. Đây là hoàn toàn câu chuyện là truyền tải nội dung, không truyền tải cảm hứng. Cho nên mình không nhất thiết là phải gọi là gì nhỉ? Mình không nhất thiết là mình phải nhấn mạnh một cách quá đà vào những cái trong cái câu chuyện này. Nó mang tính chất tin một tí, ví dụ như là chỗ bạn này có thể bách lại này, ví dụ ở đây là tớ có thể trình bày nó khác với Tú một chút, và thế là nó lại tiếp tục lên đường tìm kiếm. Ngày kia vòng tròn tìm đến một bài quyết hoàn toàn vừa hít, và tức là mình ở đây mình đưa ra, mình cố gắng làm sao truyền tải cả một câu chuyện cho người nghe, chứ không phải là truyền tải từng cái mảnh ghép này làm cho người ta. Cho nên là cả một cái câu chuyện này theo tớ thì nó sẽ phải là một cái nếu kết cấu cả câu chuyện này thì mình không nên dùng từ nhấn mạnh nhiều quá, mà cái nếu âm điệu thứ này của mình nên nó vừa tầm. Đấy là nhận xét thôi. Rồi. Nếu đi follow theo đúng tất cả những cái suy nghĩ ở trên này, rồi nó khác hoàn toàn với quân thì lúc đấy là mọi người sẽ nói là quân, mọi người sẽ không biết được câu chuyện nó xảy ra đằng sau. Nhưng ở đây khi trình bày có slide là tức là có một hình ảnh phải đằng sau, thì mình sẽ phải đưa ra câu chuyện nó úp vào người dùng. Quên sorry đó cố gắng làm sao truyền tải cho cả một câu chuyện nó vào, chứ không phải là chỉ có từng cái mảnh ghép đưa cho người ta. Trong cái phần trình bày vừa rồi thì không có phải Tâm không có đề cập đến chuyện là chúng ta truyền cảm hứng hay không truyền cảm hứng, và cũng không đề cập đến chuyện chúng ta phải kể đầy đủ chính xác từng từ của câu chuyện, không phải như vậy. Nghệ thuật kể chuyện trong cái phần vừa rồi chỉ là gì? Cách chúng ta truyền tải một cái thông điệp nào đó đến cho người nghe. Tâm nhận thấy rằng là trong cả hai phần trình bày, mỗi phần sẽ có một cái lợi thế riêng. Nếu như chúng ta sử dụng slide thì chúng ta sẽ gì ạ? Phân tán được sự chú ý của mọi người, và như vậy cái phần chuẩn bị của chúng ta thực ra không cần nhiều, bởi vì mọi người sẽ để ý lên slide một chút. Nhưng mà khi chúng ta đứng ở đây không có slide thì sao? Mọi ánh mắt sẽ đổ dồn về mình, đúng không ạ? Và lúc đó từng cái ngôn ngữ của chúng ta sẽ được mọi người tiếp nhận, thu nhận lại và đánh giá. Ví dụ trong cái phần của bạn Quân, giọng nói bạn Quân rất tốt, rất là truyền cảm. Quân là người mà đọc ngôn ngữ cơ thể mà thông minh và thường xuyên đọc ngôn ngữ cơ thể người khác thì họ vẫn nhận ra những điều đó. Thì các anh chị lưu ý tâm, các bạn lưu ý tâm là cái phần mà ngôn ngữ cơ thể của người nghe, đọc ngôn ngữ cơ thể của người nghe, nếu như có một cái session nâng cao thì Tâm sẽ chia sẻ nhiều hơn. Ở đây thì Tâm sẽ chỉ tập trung về phần ngôn ngữ cơ thể của người nói. Rồi, quay trở lại phần trình bày của bạn Quân. Phần của bạn Quân giọng nói rất tốt, nhưng hồi nãy Tâm có nói gì ạ? Tay của bạn, đúng không? Cái động tác tay mình đôi khi mình không biết mình nên để tay ở đâu. Vậy thì theo các bạn, khi mình thuyết trình tay mình nên như thế nào? Thông thường mình cầm viết, đúng không ạ? Và dụng cụ trình chiếu slide cũng là một biện pháp. Rồi, nhưng mà lưu ý là
cầm cái chiếu slide này nó sẽ dễ hơn một chút ở chỗ nếu như mình dùng như vậy thì nó không bị phản cảm, nhưng nếu mình cầm viết mà mình có chỉ là người nghe thì nó sẽ không được tốt. Cho nên là lưu ý khi cầm viết thì mình không được chỉ lung tung, đúng không ạ? Và mình cố gắng là cầm giữ trong cái tay mình như vậy, và tốt nhất là để ở tư thế này, đúng không ạ? Hoặc là nằm ngang như vậy. Còn tránh đưa cái bút về phía người nghe, đúng không ạ? Còn gì nữa? Tay của mình, nếu như mình không có cái gì để cầm, không hay. Làm sao? Tự ôm cơ thể tung Trình có thể nói rõ hơn đúng không? không ngờ nó sẽ phục vụ những cái hoàn cảnh mà mình nói, giống như là em truyền đạt hay là đến một cái đoạn nào đó là có gì anh ta nói với chị vì là tay có thể là như thế này, hoặc là vì tay có thể là đưa lên và đi xuống, tùy theo cái chuyện cái cảnh, giống như là nói là trên đu lên cao phải đưa xuống gì. Cảm ơn bạn Trinh. Một cái phần góp ý và chia sẻ về cách sử dụng bàn tay, đúng không ạ? Thì Trinh có nói mà tôi thấy rất là hay, ví dụ như cái phần mà mình đưa cái đôi tay rộng mở ra nếu như mình muốn nhấn mạnh, hoặc là mình đưa theo cái chiều hướng của dữ liệu, thì đó là một cái mẹo thông thường mà ai cũng có thể áp dụng. Còn gì nữa không ạ? Ví dụ khi mình không có cái gì trong tay nữa, mình lo sợ nữa thì mình làm gì? Để tay lên bàn. Ví dụ như vậy. Đi vòng nghe, đi vòng tới gần cái người, đi vòng tới gần người nghe rồi. Rồi phải tập trung nói đi, tập trung tới nó. Mình tập trung một tí. Lúc đó tay mình làm gì? Sẽ để cái cơ bắp này Để trước mặt, đúng không? để tinh thần tí rồi xong rồi sẽ quay trở về lại cái trước cái tấm lòng. Cũng là một mẹo, đúng không ạ? Mình sẽ di chuyển đến gần người nghe hơn, trong lúc đó họ sẽ không để ý đến cái tay của mình mà họ sẽ để ý đến cái sự di chuyển của mình, đúng không ạ? Vậy thì lúc đó mình sẽ hồi lại cái cảm xúc một chút xíu và mình sẽ đỡ bị run, đúng không ạ? Rồi, còn gì nữa ạ? Để ở đây được không? Giống như bạn Quân, nãy tôi thấy Quân để ở đây nè. Phòng thủ quá. Là nhìn thấy tay không tự thể mình sẽ là chị cái mày thì là tôi và bạn, chị cái này là chị thẳng cái mặt mình này tập cái nhà mình đang mất tự tin về những cái điều mình nói. Đấy là cái mà họ đọc cái kiểu cái dạng này không điều này. Tôi nghĩ là điều đó thể hiện một cái sự thiếu tự tin của mình, đúng không? Quân có nghĩ như vậy không? Nếu mà làm lại thì Quân sẽ nghĩ là tay của mình sẽ để đâu? Nếu mà được chọn lại là ai cũng chọn em, đúng không? Làm lại thì tay vẫn để ở đây, đúng không Quân? Nếu mà làm lại thì có thể là tay nó sẽ mạnh hơn, không còn để cái đó. Để nhạc chị Chi hát. Câu trả lời của Quân đang gây tò mò rất là nhiều. Rồi, cảm ơn cái góp ý của mọi người. Và ở đây thực ra cái việc sử dụng đôi tay đó là một câu hỏi mà nhiều người cùng có chung một cái suy nghĩ, đúng không ạ? Đôi khi tôi thuyết trình tôi không biết cái tay của tôi phải làm gì, như thế nào, đúng không ạ? Cái người mà họ tự nhiên họ quen rồi thì tay họ có thể thuận theo cái ý của họ nói, nhưng mà những người chưa quen thì rất là khó, rất là ngại vì cái đôi tay này, đúng không ạ? Thêm một điều nữa là các anh chị và các bạn có thể thấy là có những người á, nói chuyện hoặc thuyết trình không mỏi miệng mà mỏi tay, đúng không? Nó có hai chiều hướng. Một người thì sẽ không biết tay mình để đi đâu, nhưng một người thì có xu hướng sử dụng tay liên tục, đúng không ạ? Và cái việc sử dụng tay liên tục cũng làm phân tán sự chú ý của người nghe. Vậy thì chúng ta hãy xem một cái đoạn clip để xem được là chuyên gia người ta khuyên chúng ta nên sử dụng tay như thế nào. The
of the big issues that many people have when speaking in public is what to do with these things. People get very self-conscious about their hands. And for me, it's very simple. When you're speaking in public, it's just a modified form of conversation. And in the same way that you would gesture when you're speaking in a conversation with people at the coffee point or just over the water cooler, so you would gesture when you're presenting. So you might mark ideas out in space. You might say, well, in the past we used to do this, and in the future we will do this. And there'll be a period of transition. If you're presenting some ideas about products or services, you might show them the relative position. So you might say that this is the most important thing that we have. It's got all the bells and whistles. It's very high quality, but it will cost you. This is very cheap and cheerful. It's got all the must-have, but none of the frills. And many people will go for this, which is the middle-priced option and very popular. But if you're gesturing all the time, it'll get very tiring for people. So you need to have somewhere that your hands know to go when you're not presenting. Now, some people, you'll see they have their hands behind the back. And this just looks very formal. It can remind people of the military, maybe a lecturer, maybe even of Prince Charles of the English royal family. And when you start to gesture, the hands come forward and back, and it seems very strange. Other people will put their hands in the pockets. Now, this can look very casual, which can be good if you're speaking to colleagues or to friends, but in certain situations it can look as a bit casual, even as if you come across a little bit cocky. Some people put their hands on their hips, and this can come across as arrogant and even overconfident, and can have a negative perception. So one thing you do want to do is avoid anything that might be considered defensive. We all know that folding your arms suggests to people that you're closed off from them, and certainly that's something you wouldn't want to do when you're presenting. But even if you just cross your arms across your body, which is what you often see people do, and occasionally they'll start to rub the side of their arm in a kind of self-pacifying gesture. So you need to avoid that. The worst probably is to have your hands down here, which is a very defensive posture. And then sometimes you see people starting to gesture like this, and it's something we call the fig leaf flasher. So now I'd like to explain something to you, and it can look very humorous as far as people are concerned. So if you're not going to do that with your hands, what are you going to do? The secret is to have a resting position that feels comfortable and looks great as far as the audience is concerned. Many presenters just put their arms down by the side and then just bring them up and gesture as and when they need to, and then let them come back here. That looks great, but not everybody feels comfortable. It can seem a little bit exposed. If you watch reporters on TV, typically they will have their hands somewhere just above the belt. They might just be resting one hand in another or touching. Either of those work really well. You can make a range of gestures. We can come together. You can make strong gestures towards the audience. And then the hands just come back to rest. So just think that as a baseline position. And it's very comfortable. You can just allow your arms to sit across your hips, and you can hold that for a period of time. So the important thing here is to allow your hands to gesture as they would in normal conversation. But you don't want them floating and hanging in space. It can look very unnatural. So you make your gesture, you make your point, and then you just bring your hands down to rest. So, and once you've got that, you no longer need to feel self-conscious at all about your hands when you're presenting. Rồi, ở đây có một phần về tính cách cá nhân mà Tâm muốn chia sẻ với mọi người. Chúng ta sẽ xem luôn cái đoạn clip này và cho Tâm biết rằng là cái cảm nhận của mọi người về cái yếu tố tính cách cá nhân trong phần trình bày kể chuyện của người ta như thế nào không? Mọi người hãy cho biết cái cảm nhận của mình khi nghe cái đoạn trình bày này. Kiểu nhiều quá đau không nghe. Đau quá. Rồi, ok. Ở góc độ là một người gọi là kể chuyện thì Vân không quan tâm đến phần chữ, không quan tâm đến phần nội dung. Vân nghĩ rằng là cái người kể chuyện này có thu hút không? Sự cố của bản thân thì phải nói chuyện như vậy Phù hợp. Rồi, ý kiến khác ạ? Có ý kiến. Rồi, ok.
theo mình thấy thì cái ông này thì cái thái độ của ông cũng khá là thành khẩn. Ông nó kể về một cái lỗi lầm trong quá khứ, thì thái độ và cái thể hiện và một người đã biết hối hận ăn năn, rất là thành khẩn và kể chi tiết về cái lỗi lầm của mình. Cảm nhận của em Cảm nhận là mình có cái sự cảm thông cho ông ta. Cảm ơn em. Mọi người chắc cũng sẽ có đồng quan điểm với bạn mình đúng không ạ? Có ai có ý kiến khác không? Buồn thì bạn và cái nữa là mình các bạn trả lời mình đồng thời là theo nội dung á, thì thấy là lúc các bạn làm cho mình có một cái cảm giác là mình có buồn theo cái đồng cảm với lại cái suy nghĩ của bạn, có một sự cảm. Vậy thì nếu như được chọn để kể lại câu chuyện này, các bạn sẽ kể đã được gọi đúng không? Em nghĩ xem nếu như em được kể lại câu chuyện này thì em sẽ kể theo cách như thế nào? Kể lại câu chuyện này với vai trò em, giả sử em là ông đó hay là Không, em em là một người hoàn toàn khác, em kể cho câu chuyện của Trinh phát được. Khi mà em kể lại thì chỉ có những cái nội dung chính cơ bản thôi. Ổng làm việc cho những người đó, rồi ổng bị vấn đề gì, ổng đi tù trong bao lâu, và nó sẽ không có được truyền cảm như vậy, và nó cũng không có nhiều chi tiết. Em nhớ được bao nhiêu thì nó rất là ngắn gọn và cụ thể. Vậy cái thông điệp em muốn đưa ra nếu như em kể câu chuyện này sẽ là Thông điệp cái như đừng phút lần lỡ để ông tự ra đó. Hút xa là gà sữa mỡ hơn. Rồi, bạn Khang có đồng ý không? Nếu như bạn Khang kể lại cái câu chuyện này thì bạn có chọn những cái tình huống hay là những cái điểm nhấn giống như Thư không? Còn cũng giống vậy. Tại vì cái này cũng là một câu chuyện của bản thân cái ông này, nên mình là một cái người ngoài nên mình khó là mình kể những cái chi tiết mà liên quan về cái cảm xúc hay là cái gì về tình cảm, nó cũng rất là khó. Ok, cảm ơn các bạn. Lát nữa thì mình sẽ sử dụng tất cả những cái dữ liệu mà mình có trong buổi sáng ngày hôm nay để áp dụng trong cái phần nghệ thuật kể chuyện của từng nhóm, và cái clip này cũng sẽ được sử dụng. Lúc đó mình sẽ xem các bạn mình dùng cái đoạn clip này để làm gì, nói gì, thông điệp gì. Tâm chỉ muốn chia sẻ một điểm nhỏ thôi là cái đoạn clip này, nếu như chúng ta nhìn về mặt tính cách thì rõ ràng chúng ta sẽ rất là dễ thông cảm với người đàn ông tên là Keith Parker, bởi vì thái độ giống như Trinh chia sẻ, và giọng nói hay như là cái cách mà người ta rất là chân thành, rồi là một điểm. Vậy thì cái tính cách nó cũng sẽ tạo điểm riêng mà chắc chắn một người khác kể lại câu chuyện đó sẽ không được như Keith Parker, hoặc là sẽ làm một cái cảm nhận hoàn toàn khác so với bản thân người này kể, đúng không ạ? Điểm thứ hai, nếu như chúng ta biết bên ngoài đời thực khi Parker là người như thế nào thì nó cũng sẽ là một điểm giúp chúng ta tập trung hơn trong cái đoạn phim này. Bởi vì một bạn đồng nghiệp của Tâm đã từng sử dụng cái đoạn clip này để giới thiệu về một khóa học, và nếu như bây giờ mình xem mình sẽ thấy đoạn này trôi qua giống như mình nghe một câu chuyện, nhưng người đó đã biết cách rút ra một cái điểm nhấn và chỉ sử dụng một vài dữ liệu trong cái đoạn clip này để giới thiệu mà thôi, và nó gây hiệu quả rất là tốt. Thêm một điểm đó là người đó có kể về tính cách cá nhân bên ngoài của nhân vật này, và chính cái sự giới thiệu đó đã làm mọi người háo hức muốn nghe cái phần kể chuyện của khi Parker.
thông tin bên lề Tâm có thể chia sẻ là khi Parker là một người mà giai đoạn trước khi ông sa vào cái vấn đề về pháp lý thì ông là một người rất thành công và cuộc sống là nhiều người mơ ước, cái sự bận rộn mà nhiều người mơ ước, một gia đình cũng hạnh phúc. Tuy nhiên sau khi sự việc này xảy ra thì ông thụ án tù 8 tháng, xa gia đình. Và khi quay trở về thì con đường mà người này lựa chọn, cái tính cách mà người này đã thể hiện đã làm cho nhiều người rất khâm phục. Đó là khi Parker đã lựa chọn cách chia sẻ lại câu chuyện của mình với rất là nhiều công ty đa quốc gia trên thế giới để họ dùng những cái câu chuyện của ông trao đổi và tuyên truyền cho nhân viên về việc tuân thủ quy chế. Một cái việc nghe rất là khô khan, nhưng mà khi Parker đã chọn cách như vậy để sửa chữa sai lầm của mình, ông không giấu. Mặc dù trong đoạn clip đó ông nói rằng là thanh danh của ông bị ảnh hưởng, đúng không? Tên tuổi ông có trên mặt của các tờ báo Anh lúc bây giờ, và đó là một sự đối với người Việt Nam và đối với rất là nhiều người, cái sự sĩ diện, cái sự danh vọng của mình coi như là chấm hết. Nhưng khi Parker đã lựa chọn công khai câu chuyện của mình và ông không chỉ ghi hình cho một công ty, ông đã ghi hình cho rất là nhiều công ty để giúp người ta tuyên truyền về việc tuân thủ quy chế đối với nhân viên. Và đó là điểm mà khiến người nghe sẽ thu hút và tò mò về câu chuyện đó. Rồi, vậy thì lát nữa chúng ta cũng sẽ sử dụng tất cả những điều này. Sau phần trao đổi ngày hôm nay, chúng ta có thể kết thúc cái nội dung của chúng ta ở đây. Tất cả những gì Tâm mong mọi người cần nhớ là kỹ thuật sandwich, wise out và nghệ thuật kể chuyện, đúng không ạ? Rồi, trước khi mà mình kết thúc thì có câu hỏi gì không ạ? Không có đúng không ạ? Vậy thì Tâm sẽ gửi món quà của Tâm. Trong này là một cái minh chứng rất cụ thể của nghệ thuật kể chuyện, kể rất đơn giản nhưng mà rất là thu hút. Và đây là cuốn sách Tâm sẽ gửi cho nhóm có điểm số cao nhất ở đây là nhóm C. Xin chúc mừng nhóm C. Xin mời đại diện nhóm bạn của nhóm Rồi, Tâm hy vọng là món quà của nhóm C, nhưng mà nhóm C sẽ luân phiên sử dụng cho tất cả mọi người. Trong cuốn sách thì có nền card của Tâm và Tâm sẽ ưu tiên cho các bạn của nhóm C cũng như mọi người trong công ty của mình. Nếu như cần liên hệ và chia sẻ với Tâm về kỹ năng thuyết trình thì